Lần đầu tiên đồ gỗ cũ Tò He xin kính chào quý vị và các anh chị đã đến với đồ gỗ cũ Tò He. Anh em có yêu cầu đồ gỗ cũ Tò He mua và bán hãy gọi đến số điện thoại 0359803414. Cảm ơn các quý vị và anh chị cùng lắng nghe bản nhạc hot nhất của đồ gỗ cũ Tò He. Điều gì thế